Hello, xin chào anh em nhá. Lâu lắm rồi mình có cơ hội để gặp anh em. Đây, hôm nay mình lại được phá dàn 36. Đấy. Một dàn 36 2019 nhá. Hot luôn. Đây. Mới cứng vừa về. Phá luôn nha anh em nhá, không chần chừ gì nữa. Lâu lắm rồi mình có cơ hội gặp anh em. Đấy. Xem bên trong nó có thay đổi gì hơn không nha anh em nhé. Sau một năm xem nó có thay đổi những gì không, hay là vẫn năm nào cũng giống năm nào. Đấy. Đây là do quá trình vận chuyển nó bị móp méo, không tránh được nha anh em nhé. Móp méo này không sao, không ảnh hưởng gì hết. 1 2 3 4 5 6. Đấy, 1 2 3 4 5 6. 6 x 6 36 quả. Cách dán năm nay nó khác này. Vẫn như mọi năm anh em ạ. Có cách dán giấy là thay đổi. Và năm nay mình phát hiện thêm được một cái là nó đã ăn bớt một cái thanh sắt để một cái thanh thép nó buộc như mọi năm ấy. Anh em xem cái video cấu tạo 36 quả rồi, video đầu tiên của mình ấy, có một cái dây thép nó buộc. Đấy là sự thay đổi nhé. Đấy, càng ngày công nghệ hiện đại thì nó lại càng ăn bớt. Đấy. Anh em nhìn này, dân chơi nhìn phát bên luôn. Đấy. Nhìn vỏ phát bên ngay. Đây là con dao huyền thoại của mình này. Ô, cái ngoài này nó để dài quá. Này, cất đi để nghịch nhé. Cất luôn cái này để nghịch. Đây, tạm thời video này mình chỉ làm ngắn thế này thôi anh em ạ. Nó cũng chỉ có thế này thôi, không có hơn gì. Đây, năm nay thì nó làm khác mọi năm là không có một dây thép buộc nhá. Cách nó dán giấy này, cái giấy này ở dưới đáy ngược lên khác nhá. Còn đâu vẫn lặp lại như mọi năm này. Đấy, anh em xoay bên trong này. Vẫn như mọi năm thôi. Đấy, bên trong nhá. Thôi nhá, video mình kết thúc ở đây nhá. Anh em đừng quên like, share, đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất của mình nhá. Xin chào anh em nhé.